Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 97 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình kỳ trước, chúng ta đã cùng tìm hiểu về căn bệnh ung thư cổ tử cung. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị cùng tìm hiểu chương trình tầm soát ung thư cổ tử cung. Tại sao chúng ta phải đi tầm soát? Các bước tầm soát cần làm những gì? Đồng hành cùng chương trình hôm nay, bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày các vấn đề nêu trên. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị khán thính giả. Như Ngọc Quyên vừa giới thiệu, thì ngày hôm nay tôi sẽ trình bày với các bạn về cái phương pháp tầm soát để phát hiện sớm cái ung thư cổ tử cung. Thưa quý vị khán thính giả, việc mà chúng ta phát hiện sớm cái bệnh ung thư cổ tử cung á, nó sẽ giúp cho cái việc điều trị đạt kết quả cao, có thể điều trị khỏi hoàn toàn cái bệnh ung thư cổ tử cung này 100% nếu chúng ta tầm soát và phát hiện sớm. Và để phát hiện sớm cái bệnh ung thư cổ tử cung này đó, thì chúng ta phải khám tầm soát ở tất cả các cái phụ nữ từ 21 tuổi trở lên và đã có quan hệ tình dục. Và cái chương trình khám tầm soát này đó thì đã được ngành y tế triển khai từ rất sớm, và mới đây nhất thì Bộ Y tế cũng đã ban hành cái quyết định số 1639 được ký ngày 19 tháng 3 năm 2021 về việc ban hành cái tài liệu bổ sung hướng dẫn hoạt động dự phòng, sàng lọc, phát hiện sớm và quản lý cái bệnh ung thư vú, ung thư cổ tử cung tại cộng đồng thuộc cái đề án 818 đến năm 2030. Thì những cái điều đó chứng tỏ rằng cái việc tầm soát ung thư cổ tử cung là một cái việc làm vô cùng quan trọng để giúp cho chúng ta phát hiện sớm cái căn bệnh nguy hiểm này. Thì cái câu hỏi đầu tiên để đặt ra cho chúng ta là vậy thì cái việc tầm soát ung thư cổ tử cung là gì? Thì như quý vị đã biết đó, là tầm soát ung thư cổ tử cung là các cái phương pháp xét nghiệm để chẩn đoán, phát hiện sớm các cái tế bào bất thường ở cổ tử cung của phụ nữ ngay từ lúc nó chưa có tổn thương lan rộng ra và nó chưa có các cái triệu chứng lâm sàng nào. Thông thường thì các cái tế bào mà nó bị các cái đột biến mà nó gây ung thư đó thì nó phát triển rất chậm qua nhiều năm dưới cái tác động của các cái tác nhân gây bệnh. Do đó mà ở cái giai đoạn đầu bệnh rất là khó phát hiện, nếu mà không tầm soát thì chúng ta không thể nào phát hiện được, và nó cũng rất dễ nhầm lẫn với các cái bệnh phụ khoa khác. Chính vì vậy mà cái việc tầm soát giúp cho chúng ta phát hiện sớm để chúng ta điều trị nó có hiệu quả. Và một cái câu hỏi thứ hai được đặt ra là vì sao cần tầm soát ung thư cổ tử cung? Thì như quý vị biết đó, ung thư cổ tử cung là một cái bệnh lý nó gây tử vong hàng đầu ở nữ giới, và nó có cái xu hướng lan nhanh ra, ngày càng trẻ hóa. Trẻ hóa có nghĩa là sao? Lấy ví dụ như trước đây từ 45 tuổi trở lên thì mới gặp ung thư cổ tử cung, nhưng mà ngày nay thì 30, thậm chí dưới 30 cũng đã gặp những cái trường hợp bị ung thư cổ tử cung rồi. Thì cái đó người ta gọi là trẻ hóa. Và theo Tổ chức Y tế Thế giới thì hơn 500.000 ca mắc mới mỗi năm, và khoảng 250.000 phụ nữ đã tử vong do cái căn bệnh ung thư cổ tử cung này. Và nếu mà không có ngăn chặn kịp thời thì đến năm 2030, cái số ca mắc trên toàn cầu nó có thể lên đến trên 700.000 và trên 400.000 người tử vong do căn bệnh ung thư cổ tử cung. Và tại Việt Nam thì ung thư cổ tử cung là một cái ung thư phổ biến, đứng hàng thứ hai ở phụ nữ trong cái độ tuổi sinh sản, nó chỉ có xếp sau ung thư vú thôi. Người ta ước tính là mỗi một ngày đó, trung bình ở Việt Nam mình có 7 phụ nữ tử vong vì căn bệnh ung thư cổ tử cung. Và cái nguyên nhân ung thư cổ tử cung này thì chủ yếu là do virus HPV. Nó có khoảng 80% phụ nữ bị nhiễm cái HPV này ít nhất là trong một lần trong cuộc đời của họ, nhưng mà thường thì nó chỉ có nhiễm thoáng qua và nó tự khỏi. Chỉ có khoảng 20% các cái trường hợp nhiễm HPV là nó tồn tại lâu dài và nó có thể biến đổi cái tế bào ở cổ tử cung và nó gây ra ung thư. Cái quá trình của một phụ nữ mà nhiễm HPV đó thì nó thường là nó tiến triển đến cái căn bệnh ung thư
nó chiếm cái thời gian rất dài, có khi là từ 10 tới 15 năm thì nó mới phát ra bệnh. Trong một số ít trường hợp thì thỉnh thoảng cũng có những cái trường hợp nó ngắn hơn, 1 đến 2 năm nó đã phát hiện bệnh rồi, nhưng tuy nhiên cái trường hợp đó thì rất là ít. Do đó cái việc tầm soát, phát hiện sớm khi chưa có các cái biểu hiện thì nó vô cùng quan trọng. Điều này nó có thể là giúp cho chúng ta xử trí, điều trị kịp thời, và do đó cũng giúp cho bệnh nhân thoát được cái án tử do cái bệnh ung thư cổ tử cung này gây ra. Và như các bạn đã biết đó, là nếu mà ung thư cổ tử cung phát hiện sớm ngay từ giai đoạn đầu, gọi là tiền ung thư, thì cái điều trị thành công nó rất là cao. Nếu mà ung thư cổ tử cung ở cái giai đoạn sớm, nó còn khu trú tại chỗ, thì cái tỷ lệ điều trị khỏi thành công nó có thể lên tới 100%. Nếu nó đã qua giai đoạn 1 thì cái tỷ lệ này nó giảm xuống còn khoảng 85 đến 90%. Còn giai đoạn 2 thì nó giảm xuống còn dưới 75%. Và giai đoạn 3 thì nó chỉ còn là 30 đến 40% là điều trị khỏi thôi. Còn nếu mà nó đã qua giai đoạn 4 rồi thì cái tỷ lệ khỏi nó chỉ dưới 15%. Điều đó cho chúng ta thấy rằng nếu mà mình phát hiện sớm thì cái tỷ lệ khỏi 100% là rất cao. Do đó mà cái việc sàng lọc ung thư cổ tử cung là một trong những cái biện pháp đơn giản, hữu hiệu nhất để phát hiện sớm những cái yếu tố nguy cơ, có các cái biện pháp can thiệp và điều trị ngay từ cái giai đoạn sớm, thì cái tỷ lệ chữa khỏi nó rất là cao, rồi nó lại tiết kiệm được các cái chi phí cho người bệnh. Chính vì vậy mà bên cạnh cái việc mà chúng ta tiêm vaccine phòng bệnh thì chị em phụ nữ cũng nên đi khám bệnh phụ khoa và làm các cái xét nghiệm sàng lọc định kỳ theo cái chỉ định của bác sĩ để giúp cho chúng ta tránh khỏi cái căn bệnh nguy hiểm này. Câu hỏi thứ ba tôi xin trình bày với các bạn là các cái phương pháp xét nghiệm tầm soát ung thư cổ tử cung thì nó có những cái phương pháp nào. Thì như các bạn biết đó, kể từ khi mà các cái phương pháp xét nghiệm tầm soát ung thư cổ tử cung, cái công nghệ cao nó ra đời và nó được ứng dụng rộng rãi đó, thì cái tỷ lệ mắc và tử vong do bệnh ung thư cổ tử cung nó đã giảm xuống một cách đáng kể. Và hiện nay thì nó có 6 cái phương pháp xét nghiệm ung thư cổ tử cung được thực hiện nhiều nhất là thứ nhất là khám phụ khoa, thứ hai là cái xét nghiệm pap smear, tức là cái phết tế bào cổ tử cung gọi là cái tế bào học, rồi cái xét nghiệm cell red, xét nghiệm thin red là thứ năm, thứ tư, thứ năm là soi cổ tử cung, và cái xét nghiệm thứ 6 là người ta làm cái sinh học phân tử tế bào, tức là HPV DNA, để người ta tìm cái sự hiện diện của virus HPV ở trong tử cung. Thì tôi sẽ đi vào từng cái phương pháp một. Cái việc thứ nhất là khám phụ khoa. Thì như các bạn đã biết đó, ung thư cổ tử cung thì nó diễn biến rất là âm thầm, lặng lẽ. Chúng ta chỉ có phát hiện qua thăm khám, tầm soát thôi. Còn nếu nó đã phát hiện ra bên ngoài thì thường là ở cái giai đoạn nặng rồi. Thông thường thì bệnh chỉ biểu hiện cái triệu chứng khi nó ở giai đoạn muộn thôi. Chính vì vậy mà để tầm soát ung thư cổ tử cung, phụ nữ cần phải đi khám phụ khoa định kỳ. Thì các bạn biết là bản chất của cái việc khám phụ khoa định kỳ nó không thể khẳng định được là các bạn có mắc ung thư cổ tử cung hay không. Tuy nhiên thì qua cái việc mà thăm khám đó, các bác sĩ ban đầu sẽ phát hiện ra những cái biểu hiện bất thường ở cổ tử cung của các bạn, và từ đó các bác sĩ sẽ có những cái biện pháp tiếp theo để mà tầm soát cho các bạn, xem coi các bạn có bị nhiễm HPV hay không, có bị những cái yếu tố nguy cơ mà nó có thể tiến triển thành ung thư hay không. Thì khám phụ khoa là một cái bước đầu tiên mà hầu hết các chị em phụ nữ đều phải thực hiện để giúp cho các bạn tìm ra được những cái bất thường khi mà nó còn ở trong cái giai đoạn khu trú tại chỗ. Thì khám tử cung đó là một phần của khám phụ khoa. Trong những cái trường hợp mà bác sĩ sản phụ khoa phát hiện những cái biến chứng, cái triệu chứng bất thường và nghi ngờ là ung thư cổ tử cung thì các bạn sẽ được chỉ định làm thêm các cái xét nghiệm khác như là pap smear, thin red hay là soi hoặc là sinh thiết tế bào cổ tử cung để kiểm tra cái mức độ phát triển của các cái tế bào bất thường. Thì các chị em phụ nữ đó nên khám phụ khoa định kỳ mỗi 6 tháng đến 1 năm, và thường thì lặp lại trong vòng 2 đến 3 năm hoặc là 5 năm sau đó.
Đối với phụ nữ mà trong cái độ tuổi quan hệ tình dục thì nên khám phụ khoa 6 tháng một lần. Ngoài cái ung thư cổ tử cung đó, thì khi mà các bạn khám phụ khoa như vậy thì các bạn còn kịp thời phát hiện ra những các cái vấn đề khác như là viêm nhiễm chẳng hạn. Cái xét nghiệm thứ hai là cái xét nghiệm Pap smear. Thì cái xét nghiệm Pap smear là một cái xét nghiệm mà gọi là phết cái tế bào cổ tử cung, người ta còn gọi là cái phương pháp xét nghiệm tế bào học. Thì cái xét nghiệm này đó nó nhằm là xác định những cái tế bào bất thường ở cổ tử cung. Và cái phương pháp này thì thực hiện phân tích cái tế bào ở cổ tử cung nhằm phát hiện những cái tế bào bất thường cũng như là các cái khối u. Và từ đó thì bác sĩ đưa ra những cái hướng điều trị tiếp theo cho từng người bệnh. Thì các bạn biết là cái kỹ thuật lấy mẫu thì nó vô cùng là đơn giản và được các bác sĩ hoặc là các cái điều dưỡng thực hiện trong khi mà khám phụ khoa bằng những cái thiết bị chuyên dùng. Thì các bạn cứ an tâm là cái việc mà làm cái xét nghiệm Pap smear này không hề gây ra đau đớn hay khó chịu gì cho các chị em phụ nữ cả. Cái xét nghiệm thứ ba là cái xét nghiệm TIMRES. Thì xin lỗi quý vị, cái xét nghiệm mà TIMRES-PAP thì cái xét nghiệm này là một cái phương pháp xét nghiệm tế bào ở cổ tử cung, nó cải tiến rất là nhiều so với cái xét nghiệm Pap smear. Thì với cái kỹ thuật hiện đại đó thì các cái tế bào ở cổ tử cung nó sẽ được rửa vào trong một cái dịch lỏng định hình trong cái lọ gọi là TIMRES và nó được chuyển đến cái phòng thí nghiệm để xử lý bằng cái máy TIMRES. Nó làm cái tiêu bản hoàn toàn là tự động hết các bạn. Và cái phương pháp TIMRES này thì hiện đang được sử dụng phổ biến tại Mỹ, châu Âu cũng như là các cái nước trong khu vực. Do cái TIMRES này đã được FDA của Hoa Kỳ người ta phê duyệt và người ta dùng cho cả 4 cái chỉ định là Pap smear, HPV, Chlamydia và lậu cầu cũng được sử dụng cái xét nghiệm TIMRES này. Đây là một cái phương pháp nó giúp giảm đáng kể cái kết quả âm tính giả trong cái xét nghiệm Pap smear. Do đó nó làm tăng cái tỷ lệ phát hiện ung thư ở cổ tử cung biểu mô tuyến, nó góp phần chẩn đoán chính xác hơn và cái giai đoạn sớm tổn thương ở tế bào cổ tử cung cũng được phát hiện sớm hơn. Do đó nó tăng cái hiệu quả điều trị và nó giảm cái tỷ lệ tử vong. Cái xét nghiệm thứ tư là cái xét nghiệm SEM-RES. Thì so với cái xét nghiệm Pap smear truyền thống đó, thì cái xét nghiệm SEM-RES PASS test này nó được cải tiến vượt bậc hơn. Và cái xét nghiệm SEM-RES này nó làm tăng cái độ nhạy cũng như là tăng cái tỷ lệ phát hiện cái ung thư cổ tử cung đến 70 đến 95%, cao hơn với cái xét nghiệm PASS test thường quy. Cái phương pháp SEM-RES này thì nó lấy cái mẫu phết tế bào ở cổ tử cung, nó nhúng cái dịch và nó khắc phục được những cái nhược điểm của các cái phương pháp trước đây như là Pap smear. Nó loại trừ được những cái chất nhầy, rồi loại trừ được những cái hồng cầu hay là những cái tế bào viêm. Từ đó mà các cái tế bào biểu mô bất thường, đặc biệt là các cái tế bào ung thư biểu mô tuyến thì nó sẽ được phát hiện sớm và chính xác hơn so với lại các cái xét nghiệm thường quy khác. Cái thứ năm là soi cổ tử cung. Thì soi cổ tử cung đó là một cái phương pháp quan sát cái cổ tử cung qua cái máy soi cổ tử cung. Như ở trên màn hình các bạn thấy là một cái thiết bị máy soi cổ tử cung. Cái thiết bị này nó phóng đại lên gấp nhiều lần, từ 10 đến 30 lần. Do đó mà nó nhận xét, các bác sĩ sẽ phát hiện được những cái tổn thương trên cái cổ tử cung mà chúng ta không thể quan sát được bằng mắt thường. Thì bên cạnh đó cái việc mà soi cổ tử cung nó còn kết hợp với cái việc mà các bác sĩ hoặc kỹ thuật viên sẽ dùng một cái dung dịch gọi là axit acetic 3 đến 5%, hoặc là cái dung dịch Lugol 2% để mà người ta đưa vào cổ tử cung để người ta giúp xác định chính xác các cái tổn thương. Cái đó là cái kỹ thuật chuyên sâu, tôi chỉ giới thiệu để cho quý vị có một cái khái niệm chung. Thì các bạn biết là soi cổ tử cung nó được thực hiện khi mà kết quả xét nghiệm sàng lọc ung thư cổ tử cung nó cho thấy có những cái thay đổi bất thường ở tế bào cổ tử cung. Soi cổ tử cung là cái xét nghiệm rất hữu ích, nó giúp cho các cái bác sĩ chẩn đoán và đánh giá được các cái bất thường ở cổ tử cung. Đặc biệt là cái phương pháp này thì nó giúp phát hiện các cái tổn thương tiền ung thư.
Vì khi mà cái ung thư gọi là chưa có xâm lấn thì nó chưa có triệu chứng lâm sàng. Do đó mà việc phát hiện sớm sẽ giúp cho các bác sĩ chẩn đoán và đưa ra những cái phương pháp điều trị kịp thời, tránh những cái hậu quả đáng tiếc cho bệnh nhân. Thì ở trên màn hình của các bạn là một cái phòng để cho các bác sĩ soi cổ tử cung. Thì khi mà cái máy soi này nó chiếu vào trong cái cổ tử cung và nó sẽ truyền hình ảnh lên cái màn hình, giúp cho các bác sĩ quan sát rất là dễ dàng những cái bất thường ở trong cái cổ tử cung. Thứ 6 nữa là cái xét nghiệm phân tử sinh học, thì hay còn gọi là xét nghiệm HPV DNA. Thì người ta xét nghiệm cái này là một cái phương pháp tầm soát ung thư cổ tử cung mà nó sử dụng cái hệ thống máy tách chiết DNA tự động và cái công nghệ rất là hiện đại. Nó nhằm phân tích, nó xác định chính xác cái sự hiện diện của virus HPV. Bởi vì cái HPV này là cái nguyên nhân hàng đầu, mà nó là cái nguyên nhân nó chiếm tới 99,7% cái căn bệnh ung thư cổ tử cung ở phụ nữ. Cái phương pháp HPV DNA này thì nó không khẳng định là 100% phụ nữ có mắc ung thư hay không, nhưng mà dựa vào các cái kết quả thu được có thể phát hiện được cái virus gây bệnh nó đang tồn tại trong cơ thể của người bệnh. Nhờ đó mà chúng ta đánh giá được cái nguy cơ mắc bệnh trong tương lai, chúng ta có các cái biện pháp phòng ngừa hữu hiệu nó. Thì thông thường thì xét nghiệm HPV DNA này được thực hiện đồng thời cùng lúc với lại cái xét nghiệm Pap smear hoặc là ThinRes để thu thập các cái tế bào ở cổ tử cung, phát hiện đánh giá những cái bất thường, những cái tế bào bất thường nó có gây nguy cơ ung thư sớm. Đó là 6 cái phương pháp xét nghiệm để giúp cho chúng ta tầm soát được cái căn bệnh ung thư sớm ở phụ nữ. Như vậy thì cái câu hỏi thứ 3 được đặt ra là khi nào thì nên khám sàng lọc ung thư cổ tử cung, và cái tần suất, tức là cái mật độ nó như thế nào, bao lâu thì chúng ta khám tầm soát một lần. Thì theo cái Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Hoa Kỳ đó, thì cái việc mà tầm soát ung thư cổ tử cung nó được khuyến cáo thực hiện cho tất cả mọi phụ nữ từ 21 tuổi trở lên và đã có quan hệ tình dục. Thì từ 21 tuổi trở lên đó, mọi phụ nữ người ta đều có cái nguy cơ mắc phải cái căn bệnh ung thư cổ tử cung này. Trong đó phổ biến nhất là cái độ tuổi từ 35 đến 44 tuổi. Cái tần suất được thực hiện để mà khám tầm soát ung thư cổ tử cung thì nó tùy thuộc vào các cái loại xét nghiệm mà ở địa phương của các bạn có để thực hiện, với cái tần suất từ 1 đến 3 năm. Thì cụ thể là các cái nhóm tuổi như sau tôi sẽ giới thiệu để cho quý vị tham khảo. Thứ nhất là cái nhóm tuổi từ 21 đến 29 tuổi. Thì những cái nhóm tuổi này thì thực hiện xét nghiệm Pap smear hay là ThinRes cũng được 3 năm một lần. Và nếu mà các bạn xét nghiệm kết quả bình thường thì chúng ta không cần phải xét nghiệm cái HPV ở trong cái độ tuổi này. Tới cái nhóm độ tuổi thứ 2 là cái nhóm trung niên, tức là từ 30 đến 65 tuổi. Thì nếu mà chúng ta chỉ cần là thực hiện cái xét nghiệm Pap smear hay là ThinRes thôi thì chúng ta tầm soát 3 năm một lần. Nếu mà nó có kết quả mà không có cái gì bất thường thì cứ 3 năm chúng ta xét nghiệm một lần. Còn nếu mà thực hiện sinh học phân tử để tìm cái sự hiện diện của HPV thì chúng ta tầm soát 5 năm một lần. Và nếu mà nó có cho cái kết quả không có cái gì bất thường thì chúng ta cứ thực hiện 5 năm một lần. Nếu mà thực hiện đồng thời cái xét nghiệm Pap smear và cái xét nghiệm tầm soát cái HPV thì chúng ta tầm soát 5 năm một lần, nếu mà cái kết quả nó cũng cho là âm tính bình thường. Còn đối với cái nhóm thứ 3 là cái nhóm người trên 65 tuổi thì nếu mà họ không có cái sự bất thường nào ở cái cổ tử cung và thực hiện cái xét nghiệm Pap và HPV đều cho ra cái kết quả âm tính trong vòng 10 năm thì những cái đối tượng này chúng ta có thể cho ngừng tầm soát, không phải tầm soát ở cái nhóm lứa tuổi trên 65 này nữa, nếu mà trong vòng 10 năm người ta đã được xét nghiệm và cho kết quả âm tính. Thì đó là 3 cái nhóm người mà chúng ta cần phải thực hiện khám tầm soát. Ngoài các cái 3 cái nhóm trên đó, thì nếu mà bất kỳ một người phụ nữ nào mà có những cái dấu hiệu bất thường ở
cổ tử cung thì chúng ta cũng nên đi đến ngay các cơ sở y tế để được khám tầm soát. Và một cái việc mà những cái người phụ nữ khi mà chúng ta đi khám tầm soát thì chúng ta cần chú ý những cái vấn đề sau đây. Thứ nhất là nếu mà để giúp cho cái việc tầm soát nó chính xác thì quý vị không có được quan hệ tình dục trong 2 đến 3 ngày trước khi mà chúng ta đi khám bệnh. Trước khi chúng ta đi làm xét nghiệm thì 2-3 ngày trước đó chúng ta phải kiêng cữ cái vấn đề sinh hoạt tình dục. Và chúng ta cũng không có được dùng những cái loại thuốc đặt âm đạo, hay là chúng ta cũng không có thụt rửa âm đạo trong 2-3 ngày trước đó. Và tốt nhất thì chúng ta nên đi khám sau khi mà đã sạch kinh từ 5 đến 10 ngày thì chúng ta mới đi khám, thực hiện cái khám tầm soát. Và trước khi mà vô phòng khám thì chị em phụ nữ cũng nên đi tiểu cho nó hết cái nước tiểu trong bàng quang, để khi mà các cái kỹ thuật viên người ta đưa các cái dụng cụ vào âm đạo của chúng ta thì chúng ta không có gây lên cái triệu chứng khó chịu. Chứ nếu mà trường hợp mà chúng ta không đi tiểu, bàng quang nó căng thì nó hơi khó chịu một chút. Phụ nữ mà sau khi được tầm soát khám ung thư cổ tử cung đó thì hoàn toàn có thể vận động đi lại bình thường, ăn uống bình thường, không có một cái sự khó chịu nào. Thỉnh thoảng có một số ít các trường hợp thì nó có thể là nó chảy máu một ít thôi, thì thường là qua ngày hôm sau nó sẽ hết. Tuy nhiên vì nó là cái trường hợp bình thường cho nên là chúng ta không có cần lo lắng gì nếu chẳng may chúng ta nó có ra một ít máu. Còn nếu trường hợp mà khi mà chúng ta đi khám tầm soát về mà nó ra máu nhiều thì lúc đó chúng ta phải đến cơ sở y tế để được kiểm tra lại. Và như quý vị đã biết thì chi phí cho một lần mà chúng ta đi khám sàng lọc ung thư sớm thì nó tốn một cái số tài chính rất là nhỏ thôi, không có đáng kể gì với lại cái việc mà nếu chúng ta phát hiện muộn thì lúc đó chúng ta sẽ phải chi phí rất nhiều để mà chúng ta điều trị, cũng như là ảnh hưởng rất nhiều đến cái sức khỏe của chị em phụ nữ. Cho nên là chúng ta phải đi khám định kỳ theo cái khuyến cáo của các bác sĩ. Thì trên đây tôi đã trình bày với quý vị về cái chương trình tầm soát ung thư cổ tử cung là gì, ý nghĩa của cái việc tầm soát như thế nào, cũng như là các cái xét nghiệm nào cần làm trong cái quá trình tầm soát. Hy vọng rằng các chị em phụ nữ tuân thủ đi khám định kỳ để bảo vệ sức khỏe của chị em một cách chủ động nhất. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về chương trình tầm soát ung thư cổ tử cung. Xin mời quý vị like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để nhận được những video tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp về vấn đề sức khỏe của con người. Xin cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành cùng chương trình. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.